Triều Tiên công khai chi tiết việc xuất binh tới Kursk đã phát đi những tín hiệu nào? Ngày 22 tháng 8 năm 2025, Đài truyền hình Trung ương Triều Tiên lần đầu tiên phá lệ, lần đầu công bố với bên ngoài quân đội Triều Tiên tại Nga tình hình chi tiết tham chiến ở tỉnh Kursk cùng những hình ảnh chiến trường gây chấn động. Cùng thời điểm, lãnh đạo tối cao Kim Jong-un của Triều Tiên đích thân có mặt tại sân bay Bình Nhưỡng. Đón 20 linh cữu phủ quốc kỳ đỏ tươi của Quân đội Nhân dân Triều Tiên, linh cữu, ông giữ vẻ trang nghiêm, lần lượt chạm tay lên từng linh cữu, trong mắt ánh lên những giọt lệ. Những chi tiết tác chiến Triều Tiên công bố lần này gây chấn động. Theo đưa tin, vào ngày 28 tháng 8 năm 2024, Kim Jong-un, tức là sau khi quân đội Ukraine tập kích Kursk 3 tuần, đã đích thân ra lệnh cho Quân đội Nhân dân Triều Tiên sang tham chiến. Trong mệnh lệnh, Kim Jong-un nêu rõ, việc Mỹ và phương Tây xâm phạm chủ quyền của Nga được xem là xâm phạm chủ quyền quốc gia của Triều Tiên. Lập trường này đã cho thấy rõ lập trường kiên định của Triều Tiên ủng hộ Nga. Căn cứ theo Hiệp ước quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Nga-Triều, Triều Tiên điều quân tham gia các hoạt động tại khu vực Kursk có cơ sở pháp lý. Việc Triều Tiên xuất binh tới Kursk lần này tuy không phải hành động bốc đồng nhất thời, mà là một quyết định chiến lược đã tính toán kỹ. Với Triều Tiên, đây là cơ hội trăm năm có một, lấy ngỏ trợ lớn, lấy yếu giúp mạnh, có tính lịch sử. Cộng đồng quốc tế vốn thực dụng, nước đến sau chỉ cần chậm một bước, có thể sẽ tụt hậu hàng chục năm. Thảm hơn bán nước là chẳng ai đoái hoài, muốn bán cũng chẳng ai trả giá. Vì vấn đề hạt nhân, Triều Tiên lâu nay bị trừng phạt quốc tế, suốt 30 năm, hầu như không có bạn bè thực sự, chỉ có kẻ thù và những người đứng nhìn lạnh lùng. Không ai thực lòng muốn giúp Triều Tiên, bản thân Triều Tiên cũng không có đủ con bài để đổi lấy cơ hội phát triển. Còn bảo Triều Tiên từ bỏ chương trình hạt nhân để đổi lấy nới lỏng trừng phạt, Triều Tiên cũng không muốn. Sự bùng nổ xung đột Nga-Ukraine đã thay đổi tất cả, do các cường quốc khác không muốn trực tiếp nhập cuộc, hay nói cách khác, Nga không đủ điều kiện kéo các nước lớn khác vào trận, nên chỉ có thể tìm đến Triều Tiên. Tài nguyên của Nga cùng vật tư kỹ thuật là thứ Triều Tiên cần, còn vũ khí đạn dược của Triều Tiên và binh sĩ tương đối rẻ lại là thứ Nga cần. Sự bổ sung lẫn nhau này khiến hai nước nhanh chóng xích lại lần. Hơn nữa, trong các nước lớn láng giềng, Nga là bên tương đối ít bận tâm tới chương trình hạt nhân của Triều Tiên. Dù là tình hữu nghị truyền thống Triều Tiên Liên Xô trước đây hay thực tế vùng băng tuyết Siberia mênh mông, thì vũ khí hạt nhân Triều Tiên trong tương lai có thể thấy cũng không đe dọa khu vực lõi của Nga. Cảnh chiến trường do phía Triều Tiên công bố cho thấy, binh sĩ Triều Tiên thuần thục vận hành súng cối, hỏa tiễn và linh hoạt sử dụng UAV cùng nhiều vũ khí tiên tiến khác, giao chiến ác liệt với đối phương. Những hình ảnh này không chỉ cho thấy quân đội Triều Tiên trong sức mạnh quân sự giữ điều kiện tác chiến vô cùng nguy hiểm, mà còn thể hiện lòng dũng cảm vô úy của họ. Điều khiến người ta xúc động nhất là nơi những người lính Triều Tiên thể hiện tinh thần chiến đấu thép. Thiếu tá Triệu Trật Nguyên cùng 11 đặc binh chiến đấu kề vai sau khi liên tiếp đẩy lùi 6 mật tiến công của địch, đạn dược cạn kiệt và họ bị thương nặng. Trong khoảnh khắc cuối đời, họ nắm tay nhau, đồng thanh hô vang tình yêu và lời chúc tốt dành cho Tổ quốc, lựa chọn cách bi tráng là cùng kẻ địch đồng quy ân tự. Phía Triều Tiên cũng công bố sự tích anh dũng của nhiều quân nhân hy sinh. Các sĩ quan, binh sĩ Lo Nam Thách, 41 tuổi, trúng 16 viên đạn, tứ chi gãy nát, vẫn ôm thuốc nổ với ý chí kiên cường, lao về lô cốt của quân đội Ukraine. Kim Tính, 31 tuổi, cánh tay phải bị súng máy bắn đứt, nhưng dùng tay trái ném liền 6 quả lựu đạn, tiêu diệt thành công cứ điểm địch. Thông báo của quân đội Triều Tiên cho biết, trong chiến dịch quân sự đặc biệt hỗ trợ Nga, có tổng cộng 101 quân nhân của Quân đội Nhân dân Triều Tiên hy sinh anh dũng. Con số này thấp hơn rất nhiều so với tuyên bố trước đó từ phía Ukraine rằng đã tiêu diệt từ 3.000 tới 8.000 binh sĩ Triều Tiên. Với Triều Tiên, lần xuất binh này không chỉ là một tuyên bố chính trị, mà còn là một khoản đầu tư chiến lược thực chất. Thông qua việc hỗ trợ Nga, Triều Tiên đã nhận được nguồn lực phát triển vô cùng quý giá. Theo đưa tin, Triều Tiên cung cấp cho Nga tới 6 triệu viên đạn pháo và 100 tên lửa bản đạo, đổi lại 20 tỷ đô la ngoại tệ. Khoản tiền khổng lồ này tương đương 70 lần kim ngạch xuất khẩu hàng năm của nước này sang Trung Quốc, bơm một liều thuốc trợ tim cho kinh tế Triều Tiên. Quan trọng hơn, Nga đã chuyển giao hệ thống phòng không S-400, chip dưỡng tường vệ tinh cùng động cơ tiêm kích Su-35, là những công nghệ nhạy cảm nằm trong danh mục cấm vận của Liên Hợp Quốc, bằng các đoàn tàu đường sắt bí mật gầy chuyển liên tục tới căn cứ Wonsan của Triều Tiên. Hình thức chuyển giao kỹ thuật bí mật này đã mang lại bước nhảy vọt về hiện đại hóa quân sự cho Triều Tiên. Xét về hiệu quả chi phí đầu tư, thương vụ này đối với trong nước Triều Tiên ước chừng không thua kém chương trình 156 công trình đối với Trung Quốc năm xưa. Ngày 22 tháng 2 năm 2025, Triều Tiên tại Bình Nhưỡng đã hội đồng tổ chức trọng thể lễ trao thưởng cấp đảng quốc gia để biểu dương các sĩ quan Triều Tiên lập công trong tác chiến ở nước ngoài. Kim Jong-un đích thân trao danh hiệu Anh hùng Cộng hòa cho những sĩ quan lập công nơi chiến trường xứ người và trao huy chương Huy hoàng nhà nước. Tại buổi lễ, ông dâng hoa trước đài tưởng niệm, mặc niệm các quân nhân đã hy sinh và lần lượt tiếp kiến thân nhân liệt sĩ, gửi lời chia buồn và an ủi. Ông xúc động nói, nếu họ không hy sinh thì được cùng hiện diện ở đây biết bao tốt đẹp. Những hoạt động vinh danh và tưởng niệm ở cấp độ cao như vậy không chỉ là truy tặng danh dự cho người đã khuất, mà còn là sự huy động cảm xúc trong nước, củng cố bản tường thuật anh hùng hy sinh vì nước. Việc Triều Tiên công khai chi tiết xuất binh tới Kursk đã phát đi nhiều tín hiệu tới cộng đồng quốc tế.
Trước hết là sự ủng hộ kiên định dành cho Nga, cho thấy quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước có tính thực chất và vững chắc. Putin công khai tuyên bố, một khi Triều Tiên bị xâm lược, quân đội Nga sẽ chắc chắn can nghị. Liên minh Nga-Triều đã trở thành một biến số quan trọng trong bức tranh địa chính trị Đông Bắc Á. Tiếp theo là lời cảnh báo rõ ràng gửi tới Mỹ, Nhật, Hàn, thể hiện sức mạnh quân sự và quyết tâm chiến lược của Triều Tiên. Thông qua kinh nghiệm tác chiến thực tế lần này, Triều Tiên không chỉ nâng cao năng lực tác chiến hiện đại, mà còn thu được vũ khí, trang bị và công nghệ ăn tiến, qua đó gia tăng đáng kể sức mạnh quốc phòng. Cuối cùng, đây còn là việc gửi tới cộng đồng quốc tế, sự thể hiện rằng Triều Tiên với tư cách là một quốc gia có chủ quyền, có năng lực hành động và tính tự chủ chiến lược. Thông qua lần xuất binh này, Triều Tiên đã phá vỡ vòng bao vây trừng phạt của phương Tây, mở rộng không gian quốc tế và giành được các nguồn lực then chốt phục vụ cho việc phát triển cùng công nghệ cần thiết.